Nói về những diễn biến gần đây ở điểm nóng Đông Âu, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng cuộc chiến đang ở một bước ngoặt quan trọng. Trong khi đó, hai nghị sĩ đầy quyền lực ở Mỹ vừa đến thăm Kiev, trong lúc Washington công bố gói viện trợ quân sự mới. Với sự bế tắc trong việc bầu chủ tịch, một số ý kiến cho rằng đến lúc nước Mỹ cần có một chủ tịch Hạ viện tạm quyền. Những thông tin nổi cộm khác trên toàn cầu. Cựu Tổng thống Trump có thể sắp được dùng lại Facebook. Iran nói đã ngăn chặn nhiều cuộc tấn công mạng. Ấn Độ xem giảm lạm phát là ưu tiên hàng đầu. Người Hồng Kông cảm xúc lẫn lộn trước ngày mở cửa biên giới với Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Xuân Ngọc chào mừng quý vị đang đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Nga có thể sớm tiến hành một cuộc tấn công quân sự mới. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cảnh báo trong một bài phát biểu vào đầu tuần này. Ông cam kết sẽ đẩy lùi bất kỳ nỗ lực nào như vậy, điều mà các nhà phân tích tình báo đã dự đoán. Ông nói, chúng tôi không nghi ngờ về việc Nga sẽ tung ra tất cả những gì họ có và tất cả những người họ có thể tập hợp để cố gắng xoay chuyển tình thế của cuộc chiến. Tổng thống Biden phát biểu trước cuộc họp nội các mới đây, dường như đồng ý với đánh giá của ông Zelensky rằng những tuần tới có thể rất quan trọng, đặc biệt là khi kỷ niệm một năm cuộc chiến đã đến gần, gây áp lực buộc Tổng thống Nga Vladimir Putin và các chỉ huy quân sự phải chứng minh với công chúng Nga rằng cuộc chiến tốn kém này không phải là vô ích. Ông nói, ngay bây giờ, cuộc chiến ở Ukraine đang ở thời điểm một bước ngoặt quan trọng, Nga sẽ không bỏ cuộc. Theo các chuyên gia, bất kỳ hoạt động quan trọng nào của Nga có thể phải diễn ra trong những tháng mùa đông lạnh giá, trước khi những cơn mưa mùa xuân biến đường xá thành bùn, đặc biệt là ở khu vực phía đông, nên tập trung hầu hết các cuộc giao tranh. Điều này là một trở ngại đối với việc di chuyển binh lính và thiết bị. Cuộc tấn công dữ dội của Ukraine vào một căn cứ Nga ở làng Makivka khiến ít nhất 89 binh sĩ thiệt mạng vào tối Chủ nhật tuần trước, có thể làm tăng thêm mong muốn của Điện Kremlin về một sự trả đũa. Trong chiếc áo màu xanh lá cây quen thuộc, nhà lãnh đạo Ukraine cho biết ông vừa nói chuyện với những người đồng cấp ở Vương quốc Anh, Canada, Hà Lan và Na Uy. Tất cả đều cam kết tiếp tục hỗ trợ. Tuần này, Mỹ, Pháp và Đức thông báo sẽ gửi xe bọc thép từ Ukraine với sự thừa nhận rõ ràng rằng cuộc chiến hiện đang bước sang thứ 11, đang tiến đến giai đoạn quyết định tiềm tàng. Tuy nhiên, một cuộc rút lui khác của quân đội Nga có thể làm trầm trọng thêm căng thẳng ở Moscow, nơi ít ai ngờ rằng cuộc chiến sẽ kéo dài lâu như vậy. Hôm thứ Năm ngày 5 tháng 1, Tổng thống Putin đã ra lệnh ngừng bắn tạm thời để quân đội ở tiền tuyến có thể nghỉ lễ Giáng sinh, theo lịch được nhà thờ Chính thống giáo Nga và Ukraine sử dụng diễn ra vào tháng Giêng. Ukraine từ chối đề nghị ngừng chiến, nói rằng đây là thời gian để Nga tái lập lực lượng. Hai thượng nghị sĩ chủ chốt của Đảng Dân Chủ chịu trách nhiệm giám sát tình báo và các lực lượng vũ trang đã gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Kiev vào thứ Sáu ngày 6 tháng 1, trước khi Nhà Trắng công bố gói viện trợ quân sự gần 4 tỷ đô la Mỹ cho nước này. Thượng nghị sĩ Jack Reed và Angus King, hai thành viên của Ủy ban Tình báo và Quân lực, cũng gặp các quan chức cấp cao khác của Ukraine và thành viên Đại sứ quán Hoa Kỳ. Ông Reed, Chủ tịch Ủy ban Quân lực, đã viết trên Twitter rằng ông đi cùng nghị sĩ King để thể hiện tình đoàn kết với những người bạn Ukraine dũng cảm. Ông gọi cuộc gặp với Tổng thống Zelensky là hiệu quả. Các thượng nghị sĩ đã tổ chức một cuộc họp báo ngắn ở Kiev, nơi ông King cho biết một phần nhiệm vụ của chuyến đi là thực hiện trách nhiệm giải trình đối với các khoản tài trợ của Hoa Kỳ cho Ukraine. Chính quyền ông Biden hôm thứ Sáu ngày 6 tháng 1 đã công bố khoản hỗ trợ quân sự mới trị giá 3,75 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine. Quốc hội tháng trước đã dành 45 tỷ đô la Mỹ tài trợ bổ sung để hỗ trợ quân sự, kinh tế và nhân đạo cho Ukraine, cùng các quốc gia khác bị ảnh hưởng bởi cuộc chiến kéo dài hơn 10 tháng với Nga. Các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa đã bày tỏ lo ngại về việc giám sát viện trợ cho Ukraine, làm dấy lên mối lo lắng của những người ủng hộ Kiev rằng hàng tỷ đô la viện trợ có nguy cơ bị cắt giảm khi Hạ viện do Đảng Cộng hòa kiểm soát. Chính quyền Mỹ đã giao nhiệm vụ cho các thanh tra của Bộ Ngoại giao Lầu Năm Góc và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ để giám sát các khoản hỗ trợ. Ukraine cho biết họ đã phát triển một quy trình báo cáo và xác minh kết hợp với Ngân hàng Thế giới để giám sát hỗ trợ kinh tế và đảm bảo vũ khí không lọt ra ngoài chợ đen. Tuy nhiên, việc giám sát toàn diện vũ khí của Mỹ ở Ukraine được coi là một thách thức. Politico cho biết vào tháng trước rằng một bức điện hồi tháng 9 do Đại sứ Hoa Kỳ tại Ukraine Bridget Spring gửi đã nêu lên những lo ngại về khó khăn trong việc theo dõi hỗ trợ quân sự của Mỹ, nhưng cho biết đại sứ quán đang làm việc để đưa ra các phương án và cơ chế khác nhau nhằm theo dõi các khoản hỗ trợ có hiệu quả. Ông King cũng thông báo ông sẽ trở lại Washington với một danh sách những thứ được các quan chức Ukraine yêu cầu mà chính phủ Hoa Kỳ và khu vực tư nhân có thể cung cấp. Những ngày qua, Đảng Cộng hòa không thể bầu được Chủ tịch Hạ viện.
Đây là lần khủng hoảng hiến pháp thứ hai trong 2 năm qua. Ngày này, 2 năm trước, những kẻ bạo loạn đã xông vào chiếm tạm thời một phần điện Capitol để phản đối cuộc bầu cử tổng thống năm 2020 mà họ cho rằng kết quả đã bị đánh cắp. Cuộc khủng hoảng bầu chủ tịch vẫn chưa có hồi kết và đang ảnh hưởng xấu đến lịch trình làm việc trong hàng loạt vấn đề. Tuy nhiên, có thể giải quyết một phần nào đó bằng cách bầu chủ tịch tạm quyền hoặc chủ tịch lâm thời. Điều 1, phần 2 của hiến pháp quy định rõ ràng, nghị sĩ ở Hạ viện sẽ chọn chủ tịch, nhưng hiến pháp không nêu các chi tiết, không có đề cập nào miêu tả cách thức thực hiện. Chủ tịch sẽ được bầu theo đa số hay quá bán. Có lẽ nhiều người ngạc nhiên, chủ tịch Hạ viện không nhất thiết là phải thành viên của Hạ viện. Đây là một cuộc khủng hoảng, bởi vì theo quy định của Hạ viện, cơ quan này sẽ không chính thức họp cho đến khi chủ tịch được chọn và các ủy ban được thành lập. Năm 1856, phải mất 2 tháng để điều đó xảy ra. Hiện nay có nhiều dự luật cần được Hạ viện thông qua. Mức nợ trần sẽ được thảo luận vào đầu năm 2023. Tình trạng khẩn cấp quốc gia do bão và lũ lụt gây ra, các tiểu bang có thể yêu cầu liên bang tài trợ. Kẻ thù của nước Mỹ có thể khai thác tình trạng lũ lụt này để thực hiện hành động quân sự. Vì Quốc hội không thể tuyên chiến trong tình hình hiện nay, danh sách các hậu quả có thể xảy ra là rất nhiều, có khả năng gây thiệt hại lớn hơn cả chính phủ đóng cửa. Do đó, Hạ viện nên xem xét bổ nhiệm một chủ tịch lâm thời được lựa chọn theo đa số phiếu bầu. Trong Hạ viện hiện nay, đều có nghĩa là một đảng viên Dân Chủ như hạ nghị sĩ Hakeem Jeffrey sẽ ngồi vào ghế chủ tịch Hạ viện do Đảng Cộng hòa kiểm soát, hoặc đảng chiếm đa số có thể đồng ý với một chủ tịch lâm thời thông qua bất kỳ cách thức nào. Tất nhiên, chủ tịch tạm thời là một giải pháp không hoàn hảo nếu so với chủ tịch lâu dài, nhưng với nền chính trị ngày nay quá chia rẽ, nguy cơ một cuộc khủng hoảng xa hơn và lớn hơn không nên bị bỏ qua. Meta, công ty mẹ của Facebook, có khả năng sẽ cho phép cựu Tổng thống Donald Trump quay lại các nền tảng mạng xã hội của mình sau khi lệnh cấm 2 năm sắp hết hiệu lực. Một phát ngôn viên của Meta vừa chia sẻ với báo chí vào đầu tuần này. Một nguồn tin khác nói rằng quyết định có thể được công bố trong vài tuần nữa và có thể trở thành quyết định quan trọng nhất trong lịch sử của Meta. Phán quyết sẽ được đưa ra bởi một nhóm các lãnh đạo từ nhiều bộ phận khác nhau của công ty. CEO Mark Zuckerberg viết trong tuyên bố ngày 7 tháng 1 năm 2021 về lệnh cấm với ông Trump. Thật buồn khi mạng xã hội được dùng để thúc đẩy bạo lực, dẫn đến những điều đáng tệ đã xảy ra. Chúng tôi có nghĩa vụ không để bị bi kịch lặp lại. Mặc dù ông Trump ban đầu bị cấm vô thời hạn trên cả Facebook và Instagram, nhưng 6 tháng sau, công ty chính thức cấm ông trong 2 năm kể từ ngày 7 tháng 1. Ngay cả khi ông Trump quay trở lại các nền tảng này, Phó Chủ tịch Facebook Nick Clegg cũng nói, nếu chúng tôi xác định rằng vẫn còn rủi ro đối với an toàn công cộng, chúng tôi sẽ hạn chế trong khoảng thời gian nhất định, cho đến khi rủi ro đó giảm bớt. Ông Clegg nói thêm rằng, Facebook sẽ đánh giá các yếu tố bên ngoài để xác định liệu những cáo buộc liên tục của ông Trump về gian lận bầu cử trong thời gian gần đây có gây nguy hiểm cho cộng đồng hay không. Ở bên kia, ông Trump viết trên nền tảng Truth Social của mình rằng, đáng buồn thay, Facebook đã hoạt động rất kém kể từ khi họ cấm tôi. Họ đã mất 750 tỷ đô la Mỹ giá trị và trở nên rất nhàm chán. Hy vọng Facebook có thể xoay chuyển tình thế. Bất cứ ai đưa ra quyết định cấm tôi nên được ghi tên vào đại sảnh vinh danh doanh nghiệp, vì đó là những quyết định tồi tệ nhất trong lịch sử kinh doanh. Giá thị trường của Meta đã giảm từ mức đỉnh hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ vào tháng 9 năm 2021 xuống còn 268 tỷ đô la Mỹ vào tháng 10 năm 2022. Mặc dù ông Trump đã tạo ra nền tảng truyền thông xã hội của riêng mình vào tháng 2 năm ngoái, nhưng khả năng ông quay lại Facebook cũng khiến một số đảng viên Đảng Dân Chủ lo ngại. Tháng trước, hạ nghị sĩ Adam Schiff và thượng nghị sĩ Sheldon Whitehouse đã viết cho CNN một lá thư thúc giục Meta duy trì lệnh cấm của mình đối với ông Trump. Iran đã ngăn chặn nhiều cuộc tấn công mạng nhắm vào ngân hàng trung ương nước mình, một công ty cơ sở hạ tầng viễn thông Iran cho biết vào hôm thứ Sáu, ngày 6 tháng 1. Vào tháng 10, Anonymous và các nhóm tin tặc toàn cầu đã đe dọa thực hiện tấn công mạng vào tổ chức và các quan chức Iran để ủng hộ các cuộc biểu tình chống chính phủ đang diễn ra. Ông Amir Mohammadzadeh Lazevadi, người đứng đầu công ty truyền thông cơ sở hạ tầng Iran cho biết, ngân hàng trung ương đã bị nhắm mục tiêu bởi những cuộc tấn công từ chối dịch vụ DDoS vào tối thứ Năm ngày 5 tháng 1. Những cuộc tấn công DDoS cố gắng làm tê liệt các máy chủ bằng cách tạo ra lưu lượng truy cập Internet khổng lồ. Ông Lazevadi nói thêm, đến hôm nay các cuộc tấn công từ nước ngoài nhằm vào ngân hàng, nhiều tổ chức tài chính, nhà cung cấp Internet và cơ sở hạ tầng truyền thông đã bị đẩy lùi. Ngân hàng Trung ương Iran cho biết vào tháng 9 rằng một cuộc tấn công mạng đã khiến trang web của họ ngừng hoạt động trong thời gian ngắn. Truy cập Internet đã bị hạn chế ở Iran kể từ khi các cuộc biểu tình lan rộng sau cái chết của một phụ nữ trẻ người dân tộc Kurd có tên Mahsa Amini vào giữa tháng 9, trong lúc bị cảnh sát đạo đức giam giữ vì vi phạm quy định về trang phục. Kiểm soát lạm phát là ưu tiên hàng đầu trong thời gian tới, do rủi ro đối với triển vọng tăng trưởng và đầu tư nếu áp lực giá cả tiếp tục ở mức cao.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Ấn Độ Sakhitakanta Das cho biết như vậy vào hôm thứ Sáu ngày 6 tháng 1. Phát biểu tại một sự kiện do Quỹ tiền tệ quốc tế IMF tổ chức, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Ấn Độ nói những thách thức trong khu vực ngày càng gay gắt do đại dịch COVID-19 và cuộc chiến ở Ukraine. Mặc dù giá cả hàng hóa giảm gần đây và tình trạng tắc nghẽn chuỗi cung ứng sẽ giúp giảm lạm phát trong cuộc thời gian tới, nhưng rủi ro đối với triển vọng tăng trưởng và đầu tư có thể tăng lên nếu lạm phát tiếp tục ở mức cao. Vì vậy, ưu tiên ổn định giá cả là sự lựa chọn hợp lý trong bối cảnh hiện nay. Sự phụ thuộc nặng nề vào nhiên liệu hóa thạch nhập khẩu khiến khu vực dễ bị siêu lạm phát khi giá cả thế giới tăng. Ngoài vấn đề lạm phát, ông Das nói rằng việc giảm các khoản nợ nước ngoài, chuyển trọng tâm sang các lĩnh vực năng suất, tăng cường an ninh năng lượng, hợp tác về kinh tế xanh và hơn nữa là đẩy mạnh du lịch cũng là những ưu tiên. Trước đó, Phó Giám đốc điều hành IMF Antoinette Sayi cho biết Ấn Độ đang là một điểm sáng tương đối trong nền kinh tế thế giới, nhưng cần tận dụng sức mạnh hiện có của mình trong xuất khẩu và mở rộng sản xuất để tạo thêm nhiều việc làm. Kỹ sư người Thượng Hải Roy Wang có một nhiệm vụ quan trọng hiện nay khi biên giới Hồng Kông và Trung Quốc đại lục đang mở lại, đó là làm ấm mối quan hệ xa cách của mình. Anh nói, có rất nhiều cuộc cãi vã giữa tôi và bạn gái. Tôi thực sự rất khổ sở khi phải giải quyết. Tôi muốn đến thăm cô ấy khi được tự do đi lại qua biên giới. Các nhà chức trách Hồng Kông thông báo rằng việc di chuyển qua Trung Quốc đại lục sẽ nối lại từ Chủ nhật ngày 8 tháng 1, lúc đầu cho phép khoảng 60.000 người mỗi ngày. Đó là tin mừng đối với nhiều người sau khi biên giới bị phong tỏa gần 3 năm trong đại dịch, chia cắt những người thân yêu, hoạt động du lịch và dừng lại hầu hết các chuyến công tác. Ông Wang nói tiếp, tôi cảm thấy rất nhẹ nhõm sau một thời gian dài chờ đợi. Mặc dù quá trình này rất khó khăn, nhưng việc mở cửa thật sự là tin tốt. Nền kinh tế đang suy thoái của Hồng Kông được cho là khao khát kết nối lại với đại lục, muốn tăng trưởng lớn nhất của mình và các gia đình đang mong chờ được đoàn tụ trong dịp Tết Nguyên đán cuối tháng này. Một ngày từ khi các quy định mới được thông báo, hơn 280.000 người Hồng Kông đã đăng ký để đến đại lục. Tuy nhiên, không phải tất cả mọi người ở Hồng Kông đều chia sẻ sự vui mừng. Một số lo lắng về nguy cơ gia tăng bệnh nhân cho các bệnh viện vốn đã quá tải và sự cạnh tranh về nguồn cung y tế tại một trong những thành phố đông dân nhất thế giới. Một số người lo sợ sự trỗi dậy của thái độ thù địch đối với người đại lục, vốn là chất xúc tác cho các cuộc biểu tình dân chủ khổng lồ vào năm 2019. Việc mở cửa lại biên giới diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc phải đối mặt với tình trạng lây nhiễm tăng vọt sau khi đột ngột từ bỏ chiến lược nghiêm ngặt Zero Covid. Hồng Kông cũng đang trải qua mùa đông gia tăng trường hợp nhiễm mới, với số ca nhập viện hàng ngày do Covid tăng từ 3.000 lên 5.300 trong tháng 12 và tỷ lệ sử dụng giường bệnh lên tới 120%. Một bác sĩ giấu tên ở Hồng Kông nói, tôi thấy khá bất ngờ khi chính quyền chọn mở cửa biên giới vào lúc này, khi dịch bệnh bùng phát ở đại lục đang gia tăng. Người dân đại lục sẽ đổ xô đến đây và chúng tôi phải chịu áp lực rất lớn. Ông Sindahat Siraha, một nhà virus học lâm sàng tại Đại học Hồng Kông cho biết, hệ thống chăm sóc sức khỏe phần lớn đang bị kéo căng. Trong những tuần qua, các cửa hàng dược phẩm đã bán sạch paracetamol và thuốc hạ sốt sau khi người Hồng Kông mua hàng chuyển cho người thân ở đại lục. Chính phủ Hồng Kông tuyên bố rằng bệnh viện và hệ thống tiêm chủng vaccine sẽ không bị ảnh hưởng bởi việc mở cửa lại biên giới. Hôm thứ Năm ngày 5 tháng 1, các quan chức y tế Hồng Kông Lo Chong Mao cho biết du khách từ bên ngoài sẽ không thể tiếp cận chương trình tiêm chủng miễn phí của thành phố. Du khách nhiễm bệnh cũng sẽ phải trả tiền để được chăm sóc. Chương trình thời sự quốc tế đến đây là khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.